Ông nội thường nói nhiều người ngủ chung thì ắt phải có người ngủ ngược hướng. Tôi không bao giờ hiểu được lý do tại sao, cho đến khi tôi nghe ông kể về những chuyện thời trẻ của mình. Năm đó, ông theo người lớn đi làm xa, nhóm người bị chậm trễ, không kịp về nhà. Ở phương Bắc, đêm tối lạnh lẽo đến mức có thể chớt cóng. May mắn thay, họ tình cờ thấy một ngôi nhà, nghĩ rằng có thể vào xin ngủ nhờ một đêm. Nhưng điều kỳ lạ là, trong nhà đèn vẫn sáng trưng, tìm mãi cũng không thấy ai. Lạ hơn nữa, trên bàn vẫn bày sẵn một bữa cơm đầy đủ. Mọi người đói quá nên không chịu nổi mà ăn ngấu nghiến. Đợi mãi không thấy chủ nhà quay lại, nhóm người đành tìm một phòng để ngủ. Công đầu dặn mọi người không nên ngủ cùng đầu giường và sắp xếp ông nội tôi ngủ ngược hướng. Không bao lâu, trong phòng vang lên tiếng ngáy đều đều. Bỗng nhiên, ông nội tôi bị tiếng động lạ làm giật mình tỉnh giấc. Chỉ thấy trên trần nhà thả xuống một đôi giày trắng nhỏ. Nhìn kỹ lại mới thấy, đâu phải là giày trắng gì. Đó là một con ma treo cổ. Ông sợ hãi rụt vào trong chăn. Trong phòng trống trải, chỉ còn tiếng ma nữ lẩm bẩm đếm số vang lên. Sau đó, tất cả mọi người như bị mê hoặc, lần lượt đi theo sau ma nữ. Họ cứ quanh quẩn theo ma nữ hồi lâu, ma nữ thỉnh thoảng dừng lại thì thầm, rõ ràng là 7 người, còn thiếu một người ở đâu nữa. Nghe thấy lời đó, ông nội không dám cử động, nhưng khi người ta căng thẳng thì thường cảm thấy buồn tiểu, một lúc sau trong phòng không còn động tĩnh gì. Ông nội cũng không thể nhịn thêm được nữa, bèn lén mở chăn ra xem. Nhưng bất ngờ thay, một khuôn mặt tái nhợt không có máu đột nhiên hiện ra trước mắt. Thì ra ngươi ở đây à, vừa nói vừa cười gằn lao về phía ông nội. Chỉ trong chớp mắt, ông nội đã nhịn lâu đến nỗi bàng quang bật mở, cuối cùng dòng nước tiểu bật ra. Dòng nước phun thẳng vào người nữ quỷ, nhờ nước tiểu của trẻ con tạm thời đẩy lùi cô ta, ông nội vội vàng phá cửa sổ chạy trốn. Trên đường vừa chạy vừa ngã, không biết đã chạy bao xa, cuối cùng ông thấy ánh sáng phía trước. Nhưng lúc đó, nữ quỷ cũng đã đuổi đến sát phía sau. Trong khoảnh khắc trước khi mất ý thức, ông nghe thấy tiếng gà gáy bên tai. Khi ông mở mắt ra, ông đã được đưa trở lại ngôi nhà kia. Trước mặt ông là một đạo sĩ mắt chột nhìn chằm chằm. Bên cạnh đạo sĩ là chủ nhân của ngôi nhà ma ám này. Thì ra hôm nay là ngày đầu 7 của nữ quỷ, họ đã mời cao nhân đến để an ủi cô ta. Nhưng lại bị nhóm người làm phiền, khiến nữ quỷ càng thêm oán giận. Không chừng một lúc nữa cô ta sẽ quay lại. Sau đó, đạo sĩ dán bùa lên cửa, vừa hoàn thành xong thì nghe thấy tiếng bước chân bên ngoài. Ông ấy một mình ra ngoài đối diện, chỉ thấy dưới gốc cây đằng xa dường như có một bóng người. Ông nội nhận ra ngay đó là sư phụ đã dẫn mình làm việc, nhưng lúc này đã bị nữ quỷ nhập vào. Trong lục nghệ, mộc công thuộc vào thợ mộc, do đó, người làm nghề thợ mộc lâu năm không dễ bị tà ma xâm nhập. Đạo sĩ thấy nữ quỷ có thể nhập vào thân thể thợ mộc già, cũng khá ngạc nhiên. Ông nghe nói nữ quỷ là do nghĩ quẩn mà treo cổ tự vẫn, nhưng nghe tiếng động bên ngoài thì không đơn giản như vậy. Sau một hồi giao đấu, đạo sĩ bị thợ mộc bị nữ quỷ nhập vào chém bị thương. Lúc đó ông cũng hiểu ra, đây không phải là hồn ma bình thường. Ma chớt treo thông thường chẳng thể nào có oán khí lớn đến như vậy. Thấy chiếc rìu sắp rơi xuống, đạo sĩ bỗng lật chiếc che mắt của mình. Thì ra đó là một chiếc gương bát quái nhỏ. Gương bát quái liên tục phản chiếu ánh trăng trên trời chiếu vào nữ quỷ. Cô ta đau đớn thét lên vì bị kích thích, nhưng ông trời không đứng về phía đạo sĩ, một đám mây dày đặc chậm rãi che khuất mặt trăng. Không còn ánh trăng, gương bát quái cũng mất hiệu lực. Gương bát quái vỡ tan, đạo sĩ mới bừng tỉnh, chỉ có oan hồn chớt trong căm hận mới có thể gọi mây che khuất mặt trời. Nữ quỷ vì đóng cửa không vào, cô ta nhìn chằm chằm mọi người đầy căm phẫn. Tất cả các ngươi đều phải chết. Khi ông nội mở mắt ra, bên cạnh là một ông lão. Ông ta là ân nhân của gia tộc họ Trương, tên là Lý Lạc Xuất. Ông ta từ từ đứng lên, nhìn ông nội, vừa rồi ta đã dùng cấm chế lên ngươi, nên ngươi chưa thể nói chuyện. Người đáng chết đều đã chết, kẻ không đáng chết cũng đã chết. Ông từ từ đi đến chỗ đạo sĩ mắt chột, đắp khăn trắng lên người ông ấy. Cuối cùng, ta vẫn đến muộn một bước, đạo hữu yên nghỉ nhé. Sau đó ông ấy hít một hơi thuốc lá, rồi kể cho tôi nghe về cái chết oan của nữ quỷ. Cô ấy khi còn sống tên là Tiểu Liên, vào thời đói kém vì nghèo khó, nên cô đã được gả làm dâu nuôi của nhà họ Hứa. Không ngờ không bao lâu sau, đứa con đột nhiên bệnh chết. Gia đình vốn dĩ khá hòa thuận, nay phủ đầy bóng tối. Bà chủ nhà bắt đầu bắt Tiểu Liên làm những việc bẩn thỉu, nặng nhọc nhất. Cô vì tự trách không một lời than oán, nhưng chủ nhà họ Hứa vốn là kẻ chẳng ra gì, hễ có cơ hội thì liền lợi dụng Tiểu Liên. Tự nhiên là cô cự tuyệt đến cùng, cho đến một đêm, chủ nhà dẫn theo vài người hầu cưỡng bức cô. Khi lòng người đã chớt, ngay cả một giọt nước mắt cũng không còn. Sau đó, cô đi đôi giày trắng yêu thích nhất, mang theo đầy oán khí mà treo cổ tự vẫn. Tiểu Liên là mệnh thuần âm, thêm vào đó, người nhà họ Hứa nói dối khiến đạo sĩ mắt chột chủ quan, khiến ông ấy phải mất mạng. Ta đã dùng đại pháp quả báo để phong ấn cô ấy, mới giữ được tính mạng của ngươi. Từ nay về sau, gia đình ngươi phải làm việc thiện, tích đức mới mong xóa bỏ oán khí của cô ấy. Vì cô ấy chắc chắn sẽ phá phong ấn mà ra. Mấy chục năm sau, Trương Tiểu Niên ra đời, nhưng trên lưng mọc một khối u thịt. Đêm đó, Lý Lạc Xuất hiện thân, trao cho ông nội một chiếc hộp và một lá bùa. Ông ta dặn dò kỹ lưỡng, sau này nếu nữ quỷ xuất hiện, phải lập tức đốt lá bùa này. Trương Tiểu Niên cũng nghe lời gia đình dặn, dù đi học cũng luôn mang theo chiếc hộp này. Cho đến đêm năm lớp 11, cậu cùng bạn leo tường ra ngoài. Sau một hồi kích động,
cậu phát hiện trên cổ mình bỗng xuất hiện một vết hằn. Cậu thanh niên đã bỏ ra 188 đồng để đặt dịch vụ xem bói qua video. Nhưng khi nhìn thấy thầy bói, cậu chỉ muốn người ta kéo cổ áo xuống thấp hơn chút. Sau khi thỏa mãn ngắm nhìn, cả hai mới vào chuyện chính. Còn chưa bắt đầu xem tướng, cô gái đã thấy qua màn hình đôi giày trắng nhỏ lơ lửng sau lưng cậu. Nhìn bức ảnh chụp màn hình mà cô gái gửi, Trương Tiểu Nhiên nhếch miệng, cậu nghĩ cô gái cố tình chỉnh ảnh để dọa mình. Nhưng khi vào nhà vệ sinh rửa mặt, cậu nhận ra có điều bất thường, trên cổ mình không biết từ khi nào xuất hiện một vết hằn. Lúc này, cậu có chút hoảng sợ, vì nhớ lại trước khi người thân trong gia đình qua đời, trên cổ họ cũng xuất hiện vết hằn tương tự. Cậu ôm tâm trạng bán tín bán nghi, nhìn vào phía sau đầu mình qua gương, thấy một bóng ma mặc đồ đỏ treo lơ lửng. Lúc này, tay chân cậu lạnh toát, không dám cử động. Cho đến khi nghe thấy âm thanh trong tai nghe, cậu mới giật mình tỉnh lại. Như bắt được cọng rơm cứu mạng, cậu vội vàng đeo tai nghe. Cô gái nói với cậu rằng đó là một hồn ma treo cổ và đang từ từ hạ xuống. Khi nữ quỷ chạm đất, cũng là ngày Trương Tiểu Nhiên mất mạng. Cô gái cũng có chút bản lĩnh, cô còn nhận ra nữ quỷ đã được một cao nhân phong ấn. Nếu không, cậu đã không sống đến bây giờ. Nghe vậy, Tiểu Nhiên nhớ đến chiếc hộp đỏ mà cậu luôn mang theo từ nhỏ. Bố mẹ đã dặn cậu rằng khi gặp nguy hiểm phải mở chiếc hộp. Cậu không kịp chào tạm biệt cô gái trong video, đứng dậy chạy về phòng. Ở đầu bên kia, cô gái trong video tiếc nuối thở dài, bởi phong ấn của nữ quỷ sẽ không trụ được thêm 10 phút nữa. Quả ấm như vậy, đang chạy nửa đường, Trương Tiểu Nhiên nghe thấy có người gọi mình. Khi cậu quay đầu lại, một cô gái dễ thương hiện ra trước mắt. Cú quay đầu này vô tình dập tắt hai ngọn lửa trên vai cậu, khiến nữ quỷ không còn e dè. Cô ta cười hiểm ác lao về phía Trương Tiểu Nhiên. Ngay khi bóng ma đâm vào cậu, cả người cậu bắt đầu thấy mơ hồ. Cơ thể mình dần trở nên xa lạ, nữ quỷ điều khiển cậu lấy áo che kín mặt. Hơi thở cũng bắt đầu khó khăn, may mà áo chưa bị ướt, Trương Tiểu Nhiên vẫn có thể hít được chút không khí. Nữ quỷ thấy cách này không hiệu quả, liền lấy ra sợi dây thừng của mình để dùng sức mạnh. Trương Tiểu Nhiên tuyệt vọng thét lên, rốt cuộc là thù oán gì mà phải hại đến 3 đời nhà họ Trương. Cậu dồn hết sức lực giãy giụa, nhưng dưới sự khống chế của nữ quỷ thì mọi thứ đều vô ích. Cú va chạm đó cũng làm khối u trên lưng cậu vỡ ra, máu tươi chảy ra từ đó. Điều này vô tình thành lợi thế, nữ quỷ bị đẩy ra khỏi cơ thể cậu bởi khối u kỳ lạ này. Trương Tiểu Nhiên tỉnh lại nhờ bạn cùng phòng đánh thức. Họ thấy cậu hoảng hốt chạy ra ngoài, sợ cậu gặp nguy hiểm nên đã đuổi theo. Khi đến nơi, họ thấy cậu nằm ngất trên đất. Trương Tiểu Nhiên chưa kịp nghĩ tại sao nữ quỷ lại buông tha mình, cậu chạy nhanh về phòng tìm chiếc hộp đỏ. Bên trong là lá bùa mà Lý Lạc Xuất đã tặng cậu năm xưa. Sau khi đọc xong bức thư giải thích sự việc, Trương Tiểu Nhiên cũng hiểu được nguồn gốc của nữ quỷ áo đỏ. Sau đó, với tâm trạng lo lắng, cậu đốt lá bùa. Từ đây, một cánh cửa đầy huyền bí mở ra cho cậu. Kỳ tới, một bà lão cầm lá bùa giống hệt đến trường tìm cậu. Vì muốn bảo toàn mạng sống, Trương Tiểu Nhiên đã mời bà đi ăn bữa thịnh soạn. Trong bữa ăn, cậu biết được rằng Lý Lạc Xuất là một người thuộc nhánh thông thạo phong thủy. Nhưng hơn 10 năm trước, hai người đã đi đến núi Cửu Phúc để phong ấn hồn ma. Lý Lạc Xuất gặp phải sự cố bất ngờ, một con đại bàng từ đâu bay xuống thả một bãi phân chim, trúng ngay chiếc gương ngũ tử đang phong ấn hồn ma. Mất đi sự trấn giữ của gương, cửa hang như mở toang, trở thành cổng ma. Thông Thắng Môn lấy việc trảm yêu trừ ma làm trách nhiệm. Lý Lạc Thiền đã hy sinh thân mình với đạo pháp để phong ấn lại cửa hang, để lại di thư và truyền thừa của Thông Thắng Môn cho bà lão. Hôm nay bà đến đây chỉ để thay mặt thu nhận đệ tử. Nhưng Trương Tiểu Nhiên tự biết mình không thể vì sinh mạng chúng sinh mà chấp nhận hy sinh. Vì thế cậu muốn từ chối, nhưng chưa kịp mở lời, bà lão tiếp tục giải thích. Nghề này là ngành nghề nguy hiểm cao, nếu ngươi có đủ 3.000 đồng, có thể không cần bái sư, ta sẽ giúp ngươi giải quyết con ma treo cổ đó. Bái Lý Lạc Thiền trên trời, xin nhận đệ tử một lạy. Trương Tiểu Nhiên tự nhủ trong lòng, tuyệt đối không phải vì công việc lương cao mà bái sư. Nhưng bà lão làm sao không nhận ra ý định của cậu. Dù là vì lý do gì, cuối cùng bà cũng giúp bạn mình hoàn thành tâm nguyện. Sau đó, bà giải thích cho Trương Tiểu Nhiên rằng khối u trên lưng cậu được gọi là túi càn khôn. Năm xưa, Lý Lạc sử dụng đại pháp quả báo để cứu đại gia của cậu, và nhờ duyên kỳ ngộ mà tạo nên kỳ tích này. Nhưng những khả năng của nó còn cần cậu tự khám phá. Sau đó, bà để lại di vật của Lý Lạc Thiền rồi rời đi. Trước khi đi, bà để lại một tấm danh thiếp. Trương Tiểu Nhiên phải tự nghĩ cách sống sót qua đêm nay. Nếu vượt qua thử thách này, hãy gọi lại cho bà. Trương Tiểu Nhiên cũng từ đó biết được danh hiệu của bà. Bà lục lạc, cậu mở cuộn giấy ra, đó là cuốn trường thọ của người xưa. Bên trong ghi lại nhiều phép đạo thuật kỳ diệu, nhưng Trương Tiểu Nhiên không biết rằng quyển sách này còn có một tên khác, được gọi là sách Bạch Yểm. Người hâm mộ lâu năm rất thích thú khi nghe điều này. Bởi vì có đến 8 quyển như vậy, khi đi trên đường vào ban đêm mà nghe thấy có ai gọi tên mình, đừng quay đầu lại, vì trên đỉnh đầu và hai vai của mỗi người có 3 ngọn lửa dương. Khi quay đầu lại sẽ làm tắt 2 ngọn lửa trên vai. Nếu sau lưng là thứ không sạch sẽ, thì sẽ gặp nguy hiểm. Nếu không phải thứ không sạch sẽ, thì cái ví của bạn sẽ gặp nguy hiểm. Trương Tiểu Nhiên nghe thấy giọng của người mình thầm thương gọi phía sau, cảm thấy rung động muốn quay lại nhìn. Cậu không quay đầu lại, mà lùi từng bước một về phía sau cô gái. Khi thấy đôi giày trắng nhỏ trên chân cô, mồ hôi lạnh lập tức túa ra.
Ngay sau đó, cậu lấy ra khẩu súng nước đã chuẩn bị sẵn, phun thẳng vào mặt cô gái. Trong đó đựng máu chó đen, khiến nữ quỷ chúng phải chịu đau đớn một thời gian. Nhân cơ hội này, Trương Tiểu Niên chạy trốn. Để sống sót qua đêm nay, cậu chuẩn bị 2 vật dụng, một là máu chó đen, 2 là khúc gỗ của xà nhà. Đây là thứ liên kết sâu sắc nhất với hồn ma treo cổ, ngoài sợi dây thừng trên cổ. Chỉ cần đốt khúc gỗ này lên, khi hồn ma treo cổ xuất hiện, nó sẽ cảm thấy đau đớn tương tự. Trương Tiểu Niên vừa bật diêm, đột nhiên cảm thấy xung quanh trở nên tĩnh mịch đáng sợ. Sau đó, cậu cảm nhận đôi tay lạnh ngắt siết lấy cổ mình. Nữ quỷ rít hung dữ, đẩy cậu đập mạnh vào tường. Trương Tiểu Niên bị đập trúng nhưng lại trở nên bình tĩnh, cậu biết đêm nay muốn sống sót chỉ có thể dựa vào chính mình. Ngay lúc khúc gỗ của xà nhà bùng cháy, nữ quỷ sợ hãi ngã gục xuống đất. Cô đã quấy rầy nhà họ Trương qua 3 đời, oán khí trên người cũng đã bị tiêu tan gần hết. Giờ đây, khi khúc gỗ của xà nhà vừa được đốt lên, cô hiện nguyên hình. Cô biết sức mạnh của mình không còn đủ để chống lại xà gỗ này nữa. Đường làm ma của cô sắp đến hồi kết. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi, cảm xúc từng là con người bỗng dâng trào trong cô. Một giọt nước mắt từ khóe mắt chảy xuống. Xin lỗi, hãy giết tôi đi, tôi không còn gì để lưu luyến nữa. Trương Tiểu Niên nhặt lấy giọt nước mắt đó, lần đầu tiên nghe nói ma cũng có thể khóc. Sau đó cậu ném khúc gỗ của xà nhà đi. Cô đi đi, từ nay đừng hại người nữa. Dù nói vậy, nhưng phía sau cậu không có tiếng đáp lại. Khi Trương Tiểu Niên quay lại, phát hiện một bóng đen dài đã bao phủ lấy Tiểu Liên. Chưa kịp hành động, bóng đen đã nuốt chửng Tiểu Liên. Có lẽ vì giọt nước mắt của nữ quỷ, bóng đen đó không tấn công Trương Tiểu Niên. Nó chỉ âm thầm dõi theo cậu rời đi. Sáng hôm sau, cậu gọi điện cho bà Lục Lạc, báo rằng cậu đã thoát khỏi đôi giày trắng nhỏ, nhưng lại gặp phải một thứ khác. Bà lão hành động rất nhanh, ngay sau đó gửi đến một gói hàng. Khi mở ra, Trương Tiểu Niên thấy đó là một chiếc áo ghi lê bằng da sói. Bà Trung nói đây là món quà chúc mừng cậu chính thức bái nhập thông thắng môn. Chiếc áo ghi lê này là bảo vật quý, khi mặc vào có thể thi triển thuật 10 thần. Vừa ghi nhớ xong khẩu quyết, người bạn cùng phòng mập mạp đã vội vã tìm đến. Thì ra trong lớp có cô gái tên Cao Lệ Lệ, cha mẹ cô đều đi làm xa, chỉ còn lại em trai nhỏ sống cùng ông bà. Gần đây, một sòng bạc trái phép trong thành phố bỗng trở nên nổi tiếng. Hai ông bà vì rảnh rỗi nên cũng thử vận may ở sòng bạc đen. Ban đầu họ liên tục trúng thưởng, sau đó thì thua mãi không ngừng. Họ đem hết tiền tiết kiệm để đặt cược, nhưng những ngày sau, cứ đặt cược là thua, không lần nào thắng. Giờ đây, hai ông bà đã bị mê hoặc hoàn toàn. Họ quyết định dùng số tiền con trai gửi về từ việc làm xa để đánh cược thêm một lần nữa. Người bình thường khó mà hiểu được tâm lý của con nghiện cờ bạc. Thậm chí họ đã chuẩn bị sẵn một đĩa bánh bao tẩm độc. Nếu lần này lại thua, hai người sẽ cùng nhau ra đi. Nhưng đúng lúc ấy, Cao Lệ Lệ trở về nhà trong giờ nghỉ trưa để thăm em trai. Chưa ăn gì, cô thấy đĩa bánh bao trên bàn và ăn vài cái, rồi sau đó trúng độc mà qua đời. Nghe xong câu chuyện bi thảm của cô gái, hai chàng trai đều cảm thấy thương xót cho nữ sinh giỏi giang này. Lúc này, một bạn học tên Công Nguyệt nghe đến mê mẩn, vội xen vào hỏi, rồi sau đó thì sao? Sau khi mua vé số về, hai ông bà thấy cháu gái mình đã mất, họ phát điên ngay tại chỗ. Hàng xóm phải báo cảnh sát, nhưng khi cảnh sát đến lại phát hiện điều kỳ lạ, đứa cháu trai mới nửa tuổi của họ cũng mất tích, không để lại chút dấu vết nào. Có người hàng xóm đoán rằng có thể đứa bé đã bị chó nhà họ ăn mất. Nghe vậy, cô gái hoảng hốt sợ hãi, chàng trai bên cạnh liền an ủi. Hai chàng trai đã thầm thương Công Nguyệt từ lâu đều ra sức thể hiện mình trước mặt cô. Cuối cùng, một chàng tên Mỹ đánh cược với cậu bạn mập rằng nếu cậu dám dắt con chó đó đến trường tối nay thì coi như cậu thua. Cuối cùng ai thua người đó phải nghỉ học. Cậu bạn mập không muốn mất mặt trước mặt nữ thần nên liền đồng ý ngay. Nhưng Trương Tiểu Niên trong lòng thầm than, rắc rối rồi. Cao Lệ Lệ đã chớt oan uổng, thuộc dạng người mà âm phủ không thu nhận, cũng không nơi nào chứa chấp. Hơn nữa, ngày mai lại đúng là ngày thứ 7 sau khi cô mất. Nếu đến nhà cô ấy quấy phá chắc chắn sẽ có chuyện xảy ra. Không muốn thấy bạn mình gặp nguy hiểm, Trương Tiểu Niên đành bất lực nói. Tối nay tôi sẽ đi cùng cậu, nhưng phải xong việc trước 12 giờ. Hai ông bà nghiện cờ bạc, định dùng toàn bộ số tiền mồ hôi nước mắt mà con trai gửi về để đánh cược. Họ còn chuẩn bị một đĩa bánh bao tẩm độc, nếu thua lần này sẽ cùng nhau chết. Nhưng chớ trêu thay, cô cháu gái lại về thăm nhà đúng lúc ấy, vô tình ăn phải bánh bao độc. Khi cảnh sát đến, hai ông bà đã phát điên, đứa cháu trai cũng biến mất không dấu vết. Ba cậu thiếu niên đánh cược với bạn học, quyết định đột nhập nhà ma đêm trước ngày thứ 7 của cô gái. Cậu bé có biệt danh Tiểu Lục, nhờ vào tính gan dạ, đã dẫn đầu trêu chọc con chó của nhà ấy. Ban đầu không có chuyện gì xảy ra, con chó đen cũng ăn ngấu nghiến cây xúc xích toàn tinh bột. Nhưng khi thời gian trôi qua, Tiểu Lục vẫn không đứng dậy, miệng còn lẩm bẩm, ăn nhiều vào, ăn no rồi dẫn đường. Càng lúc càng thấy bất thường, Trương Tiểu Niên và bạn mập tiến lên. Bạn mập gọi thử tên Tiểu Lục, nhưng cậu chỉ lẩm bẩm, ăn nhiều vào, lát nữa dẫn đường. Lúc này, Tiểu Lục như hóa điên, trông không còn là chính mình nữa. Trương Tiểu Niên kéo bạn mập sang một bên, nói nhỏ rằng có thể Tiểu Lục đã bị vong hồn của Cao Lệ Lệ nhập vào. Lúc này vẫn chưa đến 11 giờ, dù gặp ma cũng không nên sớm thế này. Khi Trương Tiểu Niên đang suy nghĩ đối sách, Tiểu Lục đã đặt tay lên vai của hai người. Hai người đang nói gì đấy? Hai người vội vàng quay lại, Tiểu Lục chỉ vào bạn mập.
Đi gỡ bùa hộ mệnh dán trên cửa kia xuống cho tôi. Trương Tiểu Nhiên lúc này mới nhận ra, có lẽ sau khi Cao Lệ Lệ chớt quan, vong hồn của cô sợ bùa hộ mệnh trên cửa nên mới bị nhốt trong sân. Tiểu Lục bị ma nhập thấy hai người mãi không chịu hành động, liền bóp cổ Trương Tiểu Nhiên. Nhanh lên, đừng chần chừ nữa, nếu không tôi sẽ bóp chết cậu ta. Bạn mập vội vã chạy đến cửa bắt đầu gỡ bùa hộ mệnh, nhưng vẫn giữ một chút cảnh giác. Cậu gỡ bùa xuống một cách nguyên vẹn, vì nếu hồn ma sợ bùa hộ mệnh, có lẽ cậu có thể dùng tấm bùa này để xua đuổi nữ quỷ. Với tốc độ chạy như gió, cậu lao đến Tiểu Lục và dán tấm bùa lên đầu cậu ấy như bùa trấn tà. Hành động này khiến Trương Tiểu Nhiên há hốc mồm. Cậu chậm rãi lên tiếng, "Cậu mập à, cậu có biết tại sao nó gọi là bùa hộ mệnh cửa không? Nó chỉ có tác dụng khi dán trên cửa thôi. Cậu gỡ nó xuống rồi, định lừa ma sao?" Thấy Tiểu Lục nổi giận, hai người liền đứng dậy chạy. Nhưng khi vừa chạy ra ngoài cửa thì nhớ ra, không thể bỏ lại bạn mình như vậy. Trương Tiểu Nhiên cởi áo khoác, lộ ra áo ghi lê da sói bên trong. Thực ra cậu không muốn dùng cách này, pháp thuật cầu thần của đạo tiên thường làm hao tổn tuổi thọ. Cậu còn chưa kịp thi pháp thì đã thấy Tiểu Lục cùng con chó đen bước ra ngoài. Hai người lặng lẽ theo sau, đến một nhà máy bỏ hoang phía sau trường học. Trương Tiểu Nhiên lập tức nhớ lại cái bóng đen đã nuốt chửng Tiểu Liên trước đây, không biết có liên quan gì đến nơi này. Khi hai người đến gần hàng rào, nữ quỷ đã điều khiển Tiểu Lục đứng trên miệng giếng. Cậu ta hét lên em trai, rồi nhảy xuống giếng. Cùng lúc đó, cái bóng đen cũng từ trong giếng nổi lên. Thứ này có pháp lực khiến người khác mê muội, khiến cậu bạn mập cũng bị mê hoặc, lao về phía cái bóng. Thấy hai người bạn sắp gặp nguy, Trương Tiểu Nhiên quyết định dùng pháp thuật cầu thần. Cậu quỳ gối, chắp hai tay, miệng hét lớn, xin Hồ Tam Thái gia giúp đỡ. Ngay sau đó, mắt cậu tối sầm và mất ý thức. Nhưng cơ thể cậu dần dần đứng lên. Lúc này, cậu trông rất kỳ lạ, miệng lẩm bẩm không ngừng. Sau đó cậu kéo cổ áo lên xem, thấy mình đang mặc áo ghi lê da sói. Đệ tử của Trương nhỏ à? Với tu vi của cậu thì không mời được Hồ Tam Thái gia đâu. Ngay cả tôi, Hồ Tam Sơn, xuất hiện cũng là quá sức rồi. Lúc này, trong cơ thể Trương Tiểu Nhiên dường như có một linh hồn lạ lẫm, khiến nét mặt cậu thêm phần yêu mị và sắc sảo. Những gì xảy ra sau đó là do bạn mập kể lại cho cậu. Cậu bạn thấy Trương Tiểu Nhiên và cái bóng đen đang vật lộn với nhau. Khi Trương Tiểu Nhiên cắn xé, cái bóng đen cũng dần tan biến. Cậu tỉnh lại nhờ bị bạn mập tát vào mặt, nhìn Tiểu Lục ngất xỉu bên giếng, hai người cuối cùng cũng yên tâm. May mắn là cả ba người tối nay không gặp chuyện gì nghiêm trọng. Bạn mập quay lại thì thấy có một vật phát sáng cạnh giếng, trên đó có ghi vài chữ lớn: yêu căn chưa trừ, cấm lại gần giếng cổ, nhanh chóng rời đi, mất 3 năm tuổi thọ. Hồ Tam Sơn xuất hiện. Dù bạn mập không hiểu gì, Trương Tiểu Nhiên lại hiểu ý nghĩa của dòng chữ. Cậu đã tiêu hao 3 năm tuổi thọ để triệu gọi Hồ Tam Sơn, nhưng vẫn chưa giải quyết được gốc rễ của vấn đề. Cứ nghĩ rằng mọi chuyện đã chấm dứt, nào ngờ ngày hôm sau lại xảy ra chuyện. Giám thị đang đứng trên sân khấu thông báo hình phạt cho ba người không về ký túc xá đêm đó. Bất ngờ Tiểu Lục xông lên và đâm ông ta một nhát. Dù bị mọi người kéo lại, cậu vẫn nhìn giám thị căm phẫn. Cảnh sát nhanh chóng có mặt, giám thị vội vàng đến để báo cáo. Tôi chỉ đang công bố hình phạt, mà thằng nhóc này lại muốn giết tôi. Viên cảnh sát dường như đã quen với cảnh này, anh ta búng dây thun vào trán Tiểu Lục, lập tức cậu nhắm mắt ngất xỉu. Nói xem nào, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Một đám côn đồ để giữ ấm đã coi người sống như củi đốt, nhưng họ không biết rằng mình đã phạm vào điều cấm kỵ. Hồn những người chết thảm dưới cây hòe sẽ bị rễ cây chi phối, biến thành quỷ vật. Thứ này có thể hút hồn người, để rồi nạn nhân chỉ còn lại một cái vỏ trống rỗng. Sau khi nghe cảnh sát giải thích cặn kẽ, họ biết rằng thứ quỷ vật này được gọi là quỷ diện yêu căn. Nhìn Tiểu Lục hôn mê bất tỉnh, bạn mập bật khóc. Nếu không phải cậu ấy cứ đòi đánh cược, bạn mình đã không gặp phải cảnh ngộ này. Trương Tiểu Nhiên không kìm được nữa, cậu dẫn bạn mập ra ngoài để tìm yêu vật dưới đáy giếng trả thù. Nhưng cậu không để cơn giận lấn át lý trí, mà còn cẩn thận tìm các vật cần thiết cho phép thuật. Sau đó cậu liên hệ với Chuông Bà để nhờ giúp đỡ, hy vọng có thể cứu lại hồn phách của Tiểu Lục. Bà từ chối, nói rằng tuổi già xương cốt đã yếu không còn sức, nhưng sẽ cử một người đạo hữu đến giúp. Buổi chiều khi gặp người giúp đỡ, cậu phát hiện đó là người quen, chính là thầy bói cậu quen trên mạng. Trương Tiểu Nhiên kể lại những chuyện đã xảy ra gần đây cho Đường Lạc Tuyết nghe, hai người hẹn nhau tối đến cùng trừ yêu. Khi màn đêm buông xuống, cậu bắt đầu bố trí trận pháp, đặt bạn mập và gà chó thành thế tam giác. Pháp này gọi là Tam Hội Kim Cục, cần một con chó, một con gà và một con khỉ để bày trận. Sau đó, cậu đặt một cái rìu ở giữa, tay bấm pháp quyết, miệng lẩm bẩm chú ngữ. Lưỡi rìu trong trận pháp được bao quanh bởi ánh vàng rực rỡ. Hai người chuẩn bị sẵn sàng, đến bên giếng, chỉ đợi Đường Lạc Tuyết đến là có thể xuống giếng cứu hồn. Nhưng người giúp đỡ chưa đến, thì giám thị không hiểu sao lại xuất hiện ở đó. Ông ta vừa đến đã mắng xối xả, còn trẻ mà không biết điều, cầm rìu định làm chuyện xấu à? Đưa rìu cho tôi. Bạn mập thấy ông ta định giành lấy vũ khí, vội ôm chặt lấy ông ta, sau đó bảo Trương Tiểu Nhiên xuống giếng cứu hồn trước. Khi cả ba đang giằng co, yêu căn mặt quỷ từ từ ló đầu lên từ miệng giếng. Không khí đột ngột trở nên yên tĩnh, giám thị cũng không giả vờ nữa, một tay nhấc bổng bạn mập nặng 100 kg lên. Ngay khi yêu căn mặt quỷ định nuốt hồn bạn mập, một chai rượu bay tới đập trúng nó. Đạo hữu, xin lỗi,
vì tôi tham uống mà lỡ giờ, thật sự rất áy náy. Giám thị không chịu nổi những kẻ thích khoe khoang vào lúc quan trọng, ra hiệu cho Yêu Căn tấn công cô gái. Khi hai người đối diện ánh mắt nhau, cơn say trên người cô gái lập tức tan biến. Đôi mắt đỏ nhìn chằm chằm vào Yêu Căn, bị Đường Lạc Tuyết dẫn dụ qua phía mình. Quay lại tấn công giám thị, nhưng ông ta rõ ràng là kẻ có tài nghệ, chỉ một cú vỗ đã đẩy lùi Yêu Căn. Tôi đã ngửi thấy mùi thối ở đâu, hóa ra là con trồn hoang. Đường Lạc Tuyết được tiên gia nhập hồn, né tránh. Cô nhận ra kẻ này dám ngạo mạn với cả tiên hoàng, chứng tỏ hắn không phải hạng tầm thường. Cô vừa ổn định thân hình, người đàn ông đã tung một chiêu hào hỏa cầu về phía cô. Đường Lạc Tuyết bị đánh ngã xuống đất. Nhóc con, cả ông lão hoàng tiên của nhà ngươi cũng chẳng làm gì được ta. Hôm nay ta sẽ khiến hồn phách ngươi không thể trở lại. Người đàn ông định ra tay thì cảm nhận được nòng súng lạnh lẽo chạm vào gáy. Viên cảnh sát Mã không chút do dự bắn phát súng. Sau đó, ông bảo Đường Lạc Tuyết đến chùa Văn Trung báo tin, nói rằng Mã Tam nhờ giúp đỡ. Ông biết súng không thể làm gì được người đàn ông trước mặt. Hôm qua, ông bị Tiểu Lục đâm một nhát, vết thương sâu đến 10 cm ở lưng dưới, mà người này vẫn bình thản như không có gì. Trong khi mọi người đang nói chuyện, người đàn ông bỗng bật dậy, hướng về phía giếng, nã đạn vào đó và nhảy xuống. Mã Tam nhìn đạn trong tay, hơi băn khoăn, ông đã nghi ngờ người đàn ông này là xác chết từ lâu, nên đã khắc bùa trừ tà trên đạn. Nhưng xem ra không hiệu quả. Đường Lạc Tuyết nói thêm từ phía bên cạnh, hồn hắn rất mạnh, không dễ bị dụ dỗ, chắc chắn không phải là xác chết hay thứ tương tự. Mọi người sau đó phân công rõ ràng, Lạc Tuyết đi mời viện binh, Trương Tiểu Nhiên và Mã Tam xuống giếng trừ yêu. Sau khi đi vài bước, họ nhận thấy trước mặt là cây lớn được tạo nên từ yêu căn của quỷ diện. Vô số yêu căn hướng về phía hai người. May mắn thay, Trương Tiểu Nhiên có giọt lệ của nữ quỷ bảo hộ, khiến bọn yêu căn không dám lại gần. Lúc này, giám thị đã hồi phục, thấy yêu căn không thể làm gì hai người, ông ta lập tức truyền linh lực xuống. Cây lớn từ yêu căn dần tách ra, một bóng ma không đầu xuất hiện từ bên trong. Nửa người giống như chiếc vại đen, mang sát khí không đầu, đáng sợ vô cùng. Đây là loại yêu vật chỉ tồn tại trong truyền thuyết, nửa đỏ nửa đen, giám thị đã nuôi dưỡng loại yêu vật chưa trưởng thành này ở đây. Mã Tam không tin vào tà quái, giật lấy cây rìu và bổ vào nửa vại đen. Một tiếng kim loại va chạm vang lên, yêu vật không hề hấn gì. Ngược lại, nó đâm thẳng bàn tay vào ngực ông ta. Mã Tam đờ đẫn nhìn vào ngực bị đâm thủng, không ngờ bao năm tu hành lại kết thúc tại nơi này. Vết thương này giờ có đến bệnh viện cũng vô ích, thà liều một phen. Ông ta dùng trái tim mình thi triển thuật đánh cược của đạo môn. Dù chỉ kéo dài được một nén nhang, nhưng cũng đủ để đối phó với nửa vại đen chưa trưởng thành. Cuộc chiến tiếp theo lật ngược tình thế. Mã Tam đè nửa vại đen xuống đất và đập mạnh, một nhát rìu bổ xuống. Yêu căn phía sau yêu vật bị chặt đứt, khiến nó ngã khuỵu xuống đất. Thấy cảnh này, giám thị không giận mà cười. Vì mất đi sự kiểm soát của yêu căn, nửa vại đen sẽ như chó điên được thả khỏi chuồng, không gì có thể kiềm chế. Quả nhiên, nửa vại đen nằm dưới đất bất ngờ tấn công, kẹp chặt Mã Tam từ phía sau. Một yêu căn khác tiến đến muốn nuốt chửng hồn phách của ông, nhưng bị Trương Tiểu Nhiên dùng giọt lệ của nữ quỷ đẩy lùi. Mã Tam lúc này đã tuyệt vọng, vẽ một đường thanh minh trên lưng, bất kể là tiên hay quỷ sắp nhập thân, bảo Trương Tiểu Nhiên chỉ lo chạy thoát thân, giờ đây còn sống được một người là tốt rồi. Giám thị sẽ không để họ thi triển pháp thuật, chỉ tay về phía hai người mà điểm tới, nhưng cùng với tiếng động nhỏ vang lên, thuật gọi thần đã hoàn thành. Đồ đệ, không ngờ chúng ta lại gặp nhau theo cách này, sư phụ đi sớm, không thể đích thân dạy con đạo pháp, hôm nay chiêu này, con phải xem cho kỹ. Túi càn khôn sau lưng con là đại cơ duyên ta để lại cho con, ta sẽ dạy con cách thi triển. Nhân gian có trăm niềm vui lẫn đau khổ, và có cả yêu ma quỷ quái, nếu thế gian có điều ác, hãy mau vào túi của ta. Người được gọi tới chính là âm hồn của Lý Lạc Thiền, ông dùng chiêu càn khôn đại để đẩy âm hồn trong giám thị ra ngoài, thứ đó không phải thứ hiền lành gì, vẫn có thể thoát khỏi lực hút của càn khôn đại, nhưng nửa vải đen đang bùng nổ mới là thứ rắc rối nhất. Lý Lạc Thiền âm thầm thở dài, ông không thể nhìn đồ đệ mình chết, cũng sợ quỷ vật này sẽ đi ra ngoài hại đời. Sau đó ông sử dụng pháp thuật đoạt hồn của Thông Thánh Nhất Mạch, cưỡng ép nhập vào cơ thể của nửa vại đen. Trương Tiểu Nhiên còn chưa kịp nói chuyện với sư phụ, thì cơ thể của nửa vại đen đã bắt đầu bốc lên ngọn lửa linh hồn. Trong tiếng kêu tuyệt vọng của ông, Lý Lạc Thiền và nửa vại đen cùng hóa thành tro bụi. Không xăm thì không xăm chung quỷ, không tránh được quỷ thì lại mời giặc, không xăm thì không mở mắt quan. Ở mắt quan công giết người nơi nhân gian, người đàn ông không nghe lời khuyên, xăm đẩy chung quỷ lên lưng. Ai ngờ khi cơ thể béo lên, mỡ thừa trên lưng che khuất mắt chung quỷ. Điều này đã xúc phạm quỷ vương, khiến người đàn ông bị mê hoặc mặc áo liệm chờ chết. Không chỉ vậy, người thân trong gia đình cũng thường xuyên bị tà ma ám ảnh. May mắn thay, họ đặt một chuyến đi trừ tà, chuyên gia cứu được mạng của người đàn ông. Phương pháp rất đơn giản, chỉ cần anh ta giảm cân trở lại như cũ, để mỡ không che mắt chung quỷ nữa, kỳ lạ xảy ra trong gia đình sẽ hoàn toàn biến mất. Sau đó họ nhận được tiền công, hai người mang tiền đến tiệm áo liệm, mua một đống đồ lễ cúng. Họ vẫn không cứu được người bạn tốt Tiểu Lục, nhưng những người còn lại giữ được mạng sống. Ngay lúc này, họ nhìn thấy Mỹ Sán đang ngược đãi Tiểu Hắc, nếu không đánh cược với anh ta, thì mọi chuyện đã không xảy ra. Hối hận cũ, hận mới dâng trào trong lòng, họ lao vào đánh nhau. Cuối cùng hai nữ sinh trong lớp phải ra tay kéo họ ra.
Nhưng đám thiếu niên này rõ ràng không định bỏ qua, nói tan học đừng đi đâu rồi bỏ đi. Lưu Vũ Tâm vốn lương thiện, xót xa vuốt ve chú chó bị đánh. Thế nhưng Tiểu Hắc bình thường rất dễ thương, lại hung dữ lao vào đẩy ngã cô gái. Hoảng sợ, cô chạy đi, không hề nhận ra chiếc vòng trường thọ trên cổ mình đã bị Tiểu Hắc cắn mất. Tiểu Hắc tự hào mang chiếc vòng đến cho Trương Tiểu Niên, nhưng cậu ấy chỉ thấy bối rối. Chẳng lẽ Tiểu Hắc biết cậu thầm mến Lưu Vũ Tâm, muốn tạo cơ hội cho họ gặp gỡ? Cậu không nghĩ sâu thêm, sau giờ tan học, hai nhóm lại đánh nhau, một đôi tay không thể chống lại bốn bàn tay, cuối cùng vẫn là Minh Lãng đến cứu hai người. Cậu ta chính là người từng chọc giận Trung Quỳ, sau khi giảm cân quả nhiên không còn bị xui xẻo đeo bám. Minh Lãng là một kẻ lưu manh nổi tiếng ở khu này. Có cậu ta bảo vệ, Trương Tiểu Niên khiến nhóm đối diện không dám ra tay. Thấy mọi người tản đi, Công Nguyệt có cảm tình với Mỹ Sán liền bước xuống an ủi. Nhưng vô tình nhìn thấy chiếc khóa trường thọ rơi trên đất. Cô gái hoàn toàn thiếu thận trọng, dám đeo đồ nhặt được lên người mình. Quả nhiên vừa đeo vào thì xảy ra chuyện, cô gái bắt đầu sùi bọt mép, toàn thân co giật không ngừng. Cậu béo là một người hâm mộ trung thành của Nguyệt, cậu ấy nhờ Trương Tiểu Niên xem giúp tình hình. Tiểu Niên lập tức nhìn thấy chiếc khóa trường thọ đen xì trên ngực cô ấy. Nguyên do phải hỏi Lưu Vũ Tâm mới rõ. Cuối cùng vài người gặp nhau tại bệnh viện. Lưu Vũ Tâm kể hồi nhỏ sức khỏe yếu, mẹ cô nhờ một bà lão làm cho chiếc khóa trường thọ này, nhưng không rõ tại sao người khác đeo vào lại bị ngất xỉu. Trương Tiểu Niên đã học cuốn sách cổ được một thời gian, cậu thấy rõ đó không phải khóa trường thọ bình thường. Có lẽ bà lão đúc khóa cũng có vấn đề. Sau đó cậu kể chuyện này cho bà lão Lục Lạc nghe. Chỉ có người có mệnh âm sinh đeo khóa trường thọ mới gây hại ngược lại người khác. Ngoài ra, khóa này từng được người ngoài đeo qua nên dùng để giúp trẻ nhỏ qua tai ách. Sau đó bà ấy khuyên Tiểu Niên nên cẩn thận, tối nay bà sẽ nhanh chóng đến đó. Tiểu Niên biết rằng có truyền thuyết rằng trẻ con lớn lên sẽ trải qua 36 cửa ách. A Thủy lúc nhỏ từng gặp cửa ách nước sâu, may mắn được một bà lão cứu lên. Còn Đinh Nguyệt vì từng đeo khóa trường thọ của người mệnh âm, tối nay có thể sẽ phải ép buộc triệu hồi quan sát xuất hiện. Nếu là quan sát thông thường, Trương Tiểu Niên đều có cách giải quyết. Nhưng nếu gặp phải quan sát của Diêm Vương chỉ xuất hiện trước khi người ta chớt, thì dù ai đến cũng vô ích. Khi màn đêm buông xuống, Trương Tiểu Niên giật mình tỉnh dậy bởi tiếng khóc. Đèn cũng không biết đã bị ai tắt, cậu lập tức nhận ra đây là quan khóc đêm. Quan này không khó, chỉ cần bật sáng nguồn ánh sáng là có thể chế ngự người gặp tai ương. Sau đó bảo béo dắt một vòng ngũ cốc quanh cô gái. Thứ này có thể ngăn chặn tà ma. Cuối cùng mở cửa sổ ra, dán bùa vàng bên ngoài để xua đuổi tà ma. Nhưng lúc này bất ngờ xảy ra, cửa sổ bị một lực lượng vô hình đánh vỡ. Trời bắt đầu mưa nhỏ, Trương Tiểu Niên biết quan sấm sét cũng sắp đến. Đúng lúc béo thò đầu ra ngoài để dán bùa thì một lực đẩy mạnh từ phía sau ập đến. May mắn là Trương Tiểu Niên nhanh mắt nhanh tay giữ cậu ta lại. Lúc này, Lưu Vũ Tâm dường như bị thứ gì đó điều khiển, muốn đẩy hai người vào chỗ chớt. Trương Tiểu Niên vì đang giữ chặt béo mà không thể chống trả. Rất nhanh, cậu cũng bị cô đẩy xuống. Lúc này, hai anh em khó khăn đang treo ngoài cửa sổ tầng 4. Rơi từ độ cao này thì kiểu gì cũng là tàn tật suốt đời. Lưu Vũ Tâm cũng tiến tới bên cửa sổ, cố đẩy chân Trương Tiểu Niên ra từng chút một. Gặp phải bà lão đi lang thang trong bệnh viện lúc 3 giờ sáng thì nhất định phải tránh. Chỉ vì béo cười quá xấu, bà đã đẩy cậu từ tầng 3 xuống. Trương Tiểu Niên đau khổ tột cùng, hết người bạn này đến người bạn khác đều chớt. May mắn thay, Lưu Vũ Tâm tỉnh lại, kéo cậu trở vào trong phòng. Trương Tiểu Niên định ra ngoài tìm béo đã rơi xuống, nhưng khi vừa mở cửa thì người đứng ngoài chính là bà lão đã đẩy béo xuống. Chỉ thấy đôi mắt của bà lóe sáng trong bóng tối, vô số bướm đêm theo bà ta xông vào trong phòng. Bụi từ cánh của bướm bao phủ cả hai người, ý thức của họ bắt đầu mờ dần. Chỉ một lát sau, hai người như bị mê hoặc mà múa cùng lũ bướm. Bà lão cầm đèn pin dụ dỗ bướm ra ngoài, Trương Tiểu Niên và bạn cũng muốn nhảy xuống theo. Đúng lúc ngàn cân treo sợi tóc, ánh đèn phía sau bỗng bật sáng. Mã Tam may mắn thoát chớt, cũng ở trong cùng bệnh viện với họ. Khi đi vệ sinh, ông phát hiện hành lang có điều bất thường, liền theo dấu mà đến. Dưới sự giúp đỡ của ông, họ đã tỉnh lại, nhưng ông đã dùng hết tấm bùa cuối cùng. Đối mặt với đòn tấn công của bà lão, ông không thể phản công bằng pháp thuật. May mắn là sau trận chiến với nửa người ma, niệm lực và tu vi của ông có phần tăng lên. Giờ đây ông có thể thử kích hoạt bảo vật trấn phái của Mao Sơn, Tử Phù Thu Phục Tiên. Thứ này có sức mạnh vượt xa bùa vàng thông thường, nhưng tiêu hao pháp lực rất lớn. Sư phụ đã dặn ông phải luôn mang theo bên mình, bất kể xảy ra chuyện gì. Có phù này trợ giúp, ông bắt đầu đối đầu với bà lão điều khiển côn trùng. Chỉ với một đòn đã làm gãy cánh tay của bà ta. Nhưng tiếc là tử phù khiến cơ thể ông quá tải, Mã Tam cũng ho ra máu, không còn sức chiến đấu. Bà ta đã khó khăn lắm mới tìm được người có mạng âm thiên phú để đặt khóa đền mạng. Muốn dùng để tránh tai họa, nhưng giờ không chỉ khóa bị phá hỏng, mà còn bị quan sát phản phệ. Kế hoạch nhiều năm đã đổ sông đổ biển, bà ta muốn giết hết mọi người, nhưng cô gái trẻ có mạng âm thiên phú này cũng không thể lãng phí. Đang chuẩn bị hành động thì bà Lục Lạc cuối cùng cũng đến nơi. Bà đeo mặt nạ của nhà tiên mã, giơ roi lên. Tiếng roi và tiếng kêu thảm thiết vang lên từ bà lão mặt sẹo. Vừa vào đã chịu thiệt, bà ta vội vàng triệu hồi con sâu bọ bản mệnh của mình. Con sâu bọ này là kết hợp giữa bướm đêm và rết, một loại pháp thuật hiếm gặp trong thuật cổ Miêu Cương.
Nhưng bà Lục Lạc vẫn bình thản quay người lại, một tay bấm đốt ngón, tay kia giơ lên trán. Chỉ trong chốc lát, bà mời được tiểu linh hồn của gia đình lên ngự. Lúc này bà hoàn toàn không giống một bà lão 70, nhẹ nhàng nhảy lên và bám chặt vào trần nhà. Bà lão mặt sẹo bị trọng thương, đối mặt với bà Lục Lạc mạnh mẽ, bà ta không thể kháng cự. Thiên đạo bất khả vi phạm, muốn tránh thiên tai, cuối cùng bà lão cũng không thoát khỏi sự trừng phạt của số mệnh. Trương Tiểu Niên bị Tiểu Hắc quất tỉnh dậy, sau khi ổn định mọi người bị thương, quan sát lại xuất hiện, quan này gọi là ngũ quỷ quan, sẽ kéo linh hồn con người vào cửa quỷ. Bà lão treo chuông vào tai của Tiểu Ngục, nhắc nhở Trương Tiểu Niên chỉ cần theo tiếng chuông đưa linh hồn của Tiểu Ngục trở về là có thể qua ải. Nhưng càng đi, anh càng thấy không ổn. Khi dừng lại thì anh đã đến phòng lưu xác của bệnh viện. Thấy linh hồn của Tiểu Nguyệt sắp bước vào cửa quỷ, Trương Tiểu Niên vội vàng dùng bí pháp giữ chặt cô lại. Lúc này, cánh cửa quỷ từ từ mở ra, một chiếc đèn lồng trắng đầu tiên xuất hiện, sau đó là một bóng người theo sát. Trương Tiểu Niên biết béo thích Tiểu Nguyệt, liền dùng hết sức bảo vệ linh hồn của cô ấy. Sau nỗ lực của anh, quỷ sai cuối cùng không phát hiện ra Tiểu Nguyệt. Vừa định thở phào nhẹ nhõm thì hồn của bà lão mặt sẹo cũng xuất hiện. Trương Tiểu Niên không địch lại cổ thuật của bà ta, nhưng giờ bà ta thành âm hồn, việc xử lý dễ dàng hơn nhiều. Lẩm nhẩm câu thần chú của túi càn khôn, anh dễ dàng thu phục được linh hồn này. Nhưng lúc này có sự thay đổi bất ngờ, 5 bóng ma hiện ra ở cửa. Dẫn dắt linh hồn là trách nhiệm của quỷ sai vô thường. Thấy Trương Tiểu Niên tự ý giam giữ linh hồn, chúng lên tiếng đòi lại. Nhưng cậu thanh niên không có ý định trả lại cho quỷ sai. Bà lão này đã làm nhiều điều ác, anh phải tự tay tiêu diệt bà ta. Thấy phàm nhân dám chống đối mình, quỷ sai quyết định dạy cho anh một bài học. Vừa mới đánh vài cái, thì từ xa vang lên giọng của Mã Tam Nhi. Bạn tôi còn trẻ không hiểu chuyện, mong các vị quỷ sai giơ cao đánh khẽ bỏ qua cho nó. Sau việc này, tôi sẽ đốt 5.000 tỷ tiền âm phủ và 5 xu vàng cho các vị. Quỷ sai dường như có chút động lòng, nhưng nhớ lại lời dặn của ông chủ vô thường khi rời đi, chúng vẫn từ chối. Thấy đám tiểu quỷ không nể mặt, Mã Tam Nhi lập tức lạnh mặt. Nếu đã không muốn hòa giải, thì hôm nay đừng hòng ai rời đi. Quỷ sai thấy anh dám phản kháng, liền vung dây xích xuyên qua cơ thể Mã Tam Nhi. Trong phút lâm chung, anh cuối cùng cũng ngộ ra đạo trường sinh mà mình tu luyện. Pháp lực của anh lập tức bùng nổ. Trong tình thế hiện tại, quỷ sai không ai là đối thủ của anh. Dù đã đột phá đạo tâm, nhưng qua nhiều trận chiến, cơ thể của anh đã tổn thương trầm trọng. Một nhân vật bí ẩn xuất hiện, đưa anh vào bên trong cửa quỷ. Một đoạn chuyện khép lại, người bạn béo của anh vẫn chưa tỉnh lại. Cho đến một ngày, anh phát hiện Tiểu Hắc có thể dùng chân để viết chữ dưới đất. Nhớ lại cách Tiểu Hắc đã đánh thức mình trước đây, hoàn toàn giống hệt với cách mà người bạn béo đã làm. Lúc này mới nhận ra hồn phách của béo đã vô tình nhập vào cơ thể của Tiểu Hắc. Anh vẫn đang suy nghĩ cách để giúp béo hồi hồn thì đột nhiên có một bóng người đáp xuống. Khi gặp lại Đường Lạc Tuyết, một bên mắt của cô vẫn còn chảy máu. Lần này gặp rắc rối lớn rồi, cô nói. Đối thủ lần này là một kẻ rất mạnh, tôi đã gặp chướng ngại ra rồi. 4 con trồn vàng khiêng một chiếc quan tài ma quái để chuẩn bị cưới vợ, chú rể lại là một con cóc xấu xí cưỡi ngựa trắng. Những thứ ma quái này đều rơi từ trên một chiếc xe xuống. Một nhóm cảnh sát chống ma túy đang kiểm tra xe ở trạm thu phí. Đột nhiên, một chiếc xe bán tải mất kiểm soát lao thẳng vào trụ xi măng bên đường. Họ cứu được một người sống sót, người trẻ ấy chỉ vào quan tài đỏ trên xe và điên cuồng hét, đốt nó đi, nhanh đốt nó đi. Trước khi cảnh sát kịp hỏi thêm, chó nghiệp vụ đã bắt đầu sủa dữ dội vào chiếc quan tài. Một cảnh sát gan dạ mở nắp quan tài đỏ, bên trong là xác một phụ nữ trang điểm đậm. Khi anh vừa định làm gì đó, thì một viên đá không biết từ đâu bay tới trúng đầu anh. Nam cảnh sát bị đánh cho máu me đầm đìa, bất tỉnh. Mọi người còn đang bàng hoàng thì 4 con trồn vàng xuất hiện dưới đáy quan tài. Đường Lạc Tuyết lo rằng trong quan tài có chứa ma túy, liền tiến lên ngăn chặn. Trồn vàng khi bị chặn lại thì quỳ xuống, nữ cảnh sát tưởng rằng chúng sợ hãi trước chính khí của mình. Nhưng đột nhiên, một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng, một con cóc đổi hoa ngực xuất hiện trước mặt mọi người. Cùng với tiếng kêu của nó, lũ trồn vàng dường như nhận được lệnh và bắt đầu phun khí độc tấn công. Đường Lạc Tuyết nhờ có bùa hộ mệnh của em gái nên không sao, nhưng các đồng nghiệp đều bị mê man nằm bất động. Sau đó, mấy con trồn vàng nhảy lên người cô ấy và bắt đầu cắn xé. Cô gái bị chúng tấn công làm quần áo xộc xạch, chiếc bùa hộ mệnh trước ngực cũng bị vỡ nát. Lúc này cô ấy không thể chống lại khí độc của trồn vàng nữa, ngả đầu và ngất lịm đi. Thế là trên đường cao tốc xuất hiện cảnh tượng kỳ dị. Giống như cảnh cưới hỏi thời xưa, chú rể cưỡi ngựa trắng đi trước, cô dâu ngồi kiệu đỏ theo sau. Ngay khi chiếc bùa hộ mệnh của chị được kích hoạt, Đường Lạc Tuyết đã nhận được cảnh báo. May mà cô ấy dẫn nhị gia nhà họ Hoàng đến kịp thời, nên chị cô không bị chúng bắt đi. Nhị gia tiến lên và giao tiếp với một con cùng loài, biết được rằng Đường Lạc Vũ đã quấy rầy việc cưới hỏi của Âm lão gia. Nhưng mặc cho nhị gia khuyên nhủ thế nào, chúng vẫn không chịu buông tha cô gái. Khi nhị gia quay lại ném bình rượu cho Đường Lạc Tuyết, cô ấy biết rằng nhị gia đã tức giận,